Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 3, sau khi Đạo Đức Thiên Tôn xuất hiện hòa giải bất thành, cuộc chiến đã lại một lần nữa diễn ra. Lấy những vị cường giả của hai bên dẫn đầu, đội quân ám hồn và thiên trùng đã đồng thời lao vào nhau giao chiến hết sức quyết liệt. Trên không trung, Nguyên Thủy Thiên Tôn cùng Linh Bảo Thiên Tôn lại một lần nữa giao chiến vô cùng kịch liệt. Có thể nói, cuộc chiến của những vị thần thời thượng cổ là hết sức kinh khủng. Mỗi lần hai người va chạm, dị tượng lại ngập tràn nơi đây. Còn ở phía dưới, giữa khoảng sân rộng lớn, đối diện với Ngộ Không chính là ám hồn Đế Thích Thiên. Sau một hồi võ mồm, cả hai đã liền lao lên giao chiến. Trong tay ám hồn Đế Thích Thiên, thanh kiếm nhúng đẫm sự tà ác không ngừng lao tới. Mỗi lần đánh ra, Ngộ Không cũng liền xoay chuyển thân hình tránh né. Và rốt cuộc, sau một hồi giao chiến kịch liệt, ám hồn Đế Thích Thiên đã dùng ra toàn lực. Từ trên không trung, hàng vạn cây kiếm xuất hiện. Lấy ám hồn Đế Thích Thiên làm trung tâm, một chiêu vạn kiếm xuyên tâm đánh ra, ngay lập tức nó liền phóng về phía Ngộ Không công kích. Khi sắp tới mục tiêu, bất chợt hàng vạn cây kiếm dung nhập lại, sau đó nó liền phóng trúng người Ngộ Không, khiến anh ấy phải sử dụng toàn lực chống đỡ. Ở gần đó, cuộc chiến giữa ám hồn và thiên trùng cũng diễn ra rất gay gắt. Lúc này đã có rất nhiều người phải ngã xuống. Tuy nhiên, các vị thiên vương vẫn vô cùng mạnh mẽ, lấy lực lượng kinh người, bọn họ vẫn giao chiến với ám hồn vô cùng quyết liệt. Còn Sát Tâm Quan Âm, cuộc chiến lúc này với ông là vô cùng dễ dàng, lấy lực lượng mạnh mẽ, ông rất nhanh đã áp đảo được ám hồn. Tuy vậy, tên ám hồn kia cũng rất nhanh đã liền đáp trả. Trong tay hắn ta, một quả cầu khổng lồ màu tím đã liền bành trướng, sau đó phóng đến. Trong khoảnh khắc va chạm, Sát Tâm Quan Âm đã liền phải dùng toàn lực để chống đỡ. Tuy nhiên, quả cầu kia rất nhanh đã phát nổ làm rúng động toàn trường. Có thể nói, cuộc chiến giữa hai bên hiện tại là hết sức quyết liệt. Giữa khoảng sân rộng lớn, những thanh âm va chạm kịch liệt không ngừng vang lên. Ở trên trời cao, chứng kiến cuộc chiến tàn khốc diễn ra, Đạo Đức Thiên Tôn tức giận. Ngay lập tức, cây quạt trong tay ông liền vung ra. Chỉ trong giây lát, lấy ông làm vị trí trung tâm, một luồng lốc xoáy đã liền xuất hiện. Sau đó, từ trong luồng kình phong, những tấm phù ấn đã liền phóng xuống mặt đất, khiến nơi đây chấn động. Cảm nhận được việc này, tất cả đều kinh hoàng. Chưa hết, ngay sau khoảnh khắc đó, mặt đất đã liền tách ra, tạo ra một vết nứt khổng lồ, chia cắt hai bên khiến bầu trời như chia làm hai nửa. Lúc này, thiên cung đã bị xé rách, cuộc chiến giữa ám hồn và thiên trùng cũng liền dừng lại, mỗi bên một nửa đứng đối đầu nhau. Và rốt cuộc, sau một hồi võ mồm qua lại, hai bên đã quyết định đình chiến. Dưới sự phân chia của Đạo Đức Thiên Tôn, một bên sẽ chiếm một nửa thiên cung. Ngay vậy, tất cả mọi người đều rơi vào trầm tư, thế nhưng cuối cùng, bọn họ cũng liền đồng ý để kết thúc cuộc chiến này. Ở bên phe thiên chúng, Linh Bảo Thiên Tôn nhìn những vị thiên thần xung quanh nói: "Các vị thiên thần, ta và hai vị thiên tôn đều sống từ thời thượng cổ, còn các ngươi sống ở thời kỳ hiện tại, bọn ta không nên nhúng tay vào chuyện ở thiên cung. Vì vậy, phiền các vị rồi. Bây giờ, ta chỉ muốn mình có một căn phòng nhỏ cùng một chức vị trong thiên chúng mà thôi, ta sẽ không tùy tiện can dự vào đại sự." "Được, như vậy đi, hôm nay mọi người đều vất vả rồi, có thể nghỉ ngơi một lát rồi sau đó khôi phục lại thiên cung cũng chưa muộn." Nghe những lời này, mọi người cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng, đột nhiên sắc mặt Sát Tâm Quan Âm biến đổi. Ở bên cạnh, Linh Bảo Thiên Tôn giật mình nhìn sang bên cạnh nói: "Tôn Ngộ Không đâu rồi? Ta vừa mới thấy nó ở đây cơ mà, đúng là khó nắm bắt." Nghe vậy, Đạo Đức Thiên Tôn giật mình. Ngay lập tức, ông liền chạy vào bên trong căn phòng của mình để kiểm tra thử. Nhanh chóng mở ra từng ngăn kéo, ông liền phát hiện tất cả linh đan của mình đã không cánh mà bay. Ngay lập tức, Đạo Đức Thiên Tôn nổi giận hét lớn quát: "Tôn Ngộ Không, người lại trộm linh đan của ta!" Cứ thế, tiếng hét của Đạo Đức Thiên Tôn vang vọng trời cao đầy phẫn nộ. Còn Ngộ Không phát trên mình bao tải linh đan, hắn ta cũng nhanh chóng chạy đi thoát khỏi thiên cung rộng lớn, vẻ mặt vô cùng lém lỉnh. Bất chợt, từng hình ảnh về những năm tháng trước đó, hắn ta đi ăn trộm linh đan của Thái Thượng Lão Quân lại hiện về trong tâm trí. Thế nhưng đột nhiên, thân ảnh của Sát Tâm Quan Âm lại xuất hiện phía sau Ngộ Không, làm hắn ta giật mình. Đến đây thì hết tập 4/5 Tây Hành Kỷ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.